Chào mừng quý nhà đầu tư đã đến với bản tin Mass Talk Live, giải mã thị trường được thực hiện bởi công ty cổ phần chứng khoán Vn Express Việt Nam. Và tôi là Mai Huyền, người đồng hành với quý vị trong bản tin của tuần này. Và như thường lệ, đến với bản tin của chúng ta ngày hôm nay đó chính là anh Đồng Thanh Tuấn, chuyên viên phân tích cao cấp của công ty cổ phần chứng khoán Vn Express Việt Nam. Dạ, em chào anh Tuấn. Xin chào Huyền, xin chào quý nhà đầu tư. Vâng, và trước khi mà chúng ta có thể đi sâu hơn vào bản tin của ngày hôm nay thì có lẽ em sẽ điểm qua một chút những cái thông tin sơ bộ của tuần vừa qua cho quý nhà đầu tư được biết. Thì nhìn chung VN Index khép lại tuần giao dịch với cái diễn biến giằng co khi mà đạt mức tăng điểm khá là khiêm tốn, đúng không anh? Và hiện tại thì chỉ số vẫn đang duy trì trên cái mức trên đường MA200, cũng như là kèm theo khối lượng giao dịch chưa có dấu hiệu có cái dấu hiệu cải thiện một chút về cái tín hiệu tích cực. Thì điều này cho thấy là các nhà đầu tư đang giao dịch khá là sôi động trở lại. Tuy nhiên thì việc khối ngoại tiếp tục nối dài cái chuỗi bắn dòng vẫn đang là một cái yếu tố chưa được mấy tích cực cho cái đà tăng trưởng cũng như là chỉ số trong thời gian tới. Thì với những cái diễn biến của tuần qua như vậy thì quan điểm của anh Tuấn như thế nào về tình hình chung của VN Index cũng như là giao dịch của các nhóm ngành đang diễn ra như thế nào? Em mời anh. Cảm ơn câu hỏi của Huyền. Thì tôi nghĩ là phần trình bày của Huyền gần như nó bao quát toàn bộ cái diễn biến của tuần qua rồi. Thì để mà đi chi tiết một xíu, chúng ta thấy là trong tuần qua cái đà tăng của thị trường Việt Nam nó khá là yếu đi. Chúng ta có đà tăng kéo dài khoảng tầm 4 tuần liên tiếp. Nhưng mà cái đà tăng của tuần rồi nó khá là phân hóa. Khi mà thị trường chúng ta đang giao dịch một vùng giá tương đối là cao rồi. Nó đang nằm ở vùng đỉnh quanh khoảng tầm 1280 điểm là một cái vùng đỉnh gần nhất. Thì cụ thể trong tuần qua chúng ta có VN tăng khoảng tầm 0,88 điểm, là chưa tới 1 điểm mà thôi. Và mức tăng khoảng tầm 0,07% giúp số thị trường đóng cửa tại mức là 1276 điểm. Nhìn ở chiều hướng tích cực chúng ta có là cái đà tăng nó khá là dàn trải trong tuần qua. Mặc dù chúng ta ở đầu tuần vào ngày 10 tháng 2 chúng ta có đà giảm nó khá là lớn, khoảng tầm 12 điểm. Được bao gồm bởi tất cả khá nhiều thông tin nó không lạc quan lắm từ thị trường thế giới. Thì trong phần còn lại của tuần ấy, chúng ta có đà phục hồi nó khá là dàn trải từ các nhóm ngành như là ngân hàng, xây dựng, dầu khí, chứng khoán và bảo hiểm. Nhưng mà nhìn chung thì chúng ta có là cái đà tăng này nó khá là cân bằng với đà giảm đến từ các nhóm ngành như là bán lẻ, bất động sản và IT. Yeah. Chúng ta thì nhưng tôi thấy một cái lý do khác về câu chuyện của tuần rồi á, là không phải chúng ta là có những cái tin tức xấu ở phía trong nước, mà phần lớn những cái mà chúng ta thấy sẽ là ảnh hưởng đến từ phía của thế giới mà thôi. Đơn cử như chúng ta đã từng đề cập vào câu chuyện là Trump áp thuế lên các mặt hàng và thép và nhôm trong tuần rồi, đúng không ạ? Thì trong tuần rồi chúng ta thấy là các cổ phiếu như là Nam Kim này, Hòa Phát hay là Hoa Sen này, cả ba cổ phiếu này đều có mức giảm khoảng tầm hơn 2% trong tuần qua. Dạ vâng. Thì đúng như phiên cuối tuần thứ 6 em cũng đã có trao đổi về câu chuyện của ông Trump là áp thuế 25% lên nhóm ngành nhôm thép. Thì tuy câu chuyện không phải là cái điều bất ngờ nữa, nhưng mà cũng có phản ánh trực tiếp lên cái nhóm ngành, như mà cái số liệu mà anh Tuấn vừa có nói là ba cái cổ phiếu đầu ngành như Hòa Phát, Nam Kim, Hoa Sen ghi nhận mức giảm 2%. Tuy là cũng không phải là đáng kể, nhưng mà cũng để cho nhà đầu tư chú ý, đúng không anh? Vâng, thì đó là những cái tin tức về thị trường chung cũng như là nhóm ngành. Vậy thì chúng ta sẽ đi sâu hơn một chút đi về các nhóm các nhà đầu tư cũng như là cái sự luân chuyển của dòng tiền trên thị trường đang được phân hóa như thế nào ạ? Có thể thấy trong tuần rồi chúng ta có thị trường đã phân hóa về mặt nhóm ngành này, xong rồi thị trường đã phân hóa thêm về câu chuyện là diễn biến mua bán giữa các nhà đầu tư nói chung. Ở phía nhà đầu tư cá nhân trong nước chúng ta có mua ròng, vẫn là mua ròng thôi, nhưng mà mức mua ròng nó khá là hạn chế rồi so với những giá trị mua ròng đến tầm 2, 3, 4 nghìn tỷ ở như tuần trước. Và nó sẽ cân bằng với những câu chuyện là chúng ta có tự doanh trong nước. Tôi thấy là nhóm nhà đầu tư tổ chức trong nước là mua ròng khoảng tầm 220 tỷ. Thì con số này chưa gọi là lớn đâu so với gì mà họ đã từng mua về tuần trước. Cụ thể hơn là chúng ta có tự doanh còn là mua ròng này, hơn 170 tỷ gì đấy. Nhưng mà chủ yếu họ sẽ giải ngân khá là hạn chế vào một số cái mã cổ phiếu như là chứng chỉ quỹ, hay là về cổ phiếu là ghi, hay là như SCB, giá trị sẽ tầm 50, 60 tỷ, 70 tỷ thôi, nó không lớn. Và ở chiều ngược lại chúng ta có khối ngoại là tiếp tục bán ròng, nhưng mà bán ròng của khối ngoại cũng đang gọi là khá là nhỏ so với gì họ từng làm ở đầu năm hiện tại. Thì họ ghi nhận giá trị bán ròng khoảng tầm 1,8 nghìn tỷ. Chủ yếu là xoay quanh một số cổ phiếu như là Thế giới di động này, chúng ta bán ròng khoảng tầm hơn 500 tỷ. Rồi Vinamilk, Vietcombank khoảng tầm hơn 400 tỷ, 300 tỷ gì đấy. Nhưng mà nhìn chung thì trong tuần rồi thì chúng ta có thị trường nó khá là cân bằng giữa các động lực với nhau và không có gì để mà quá đáng kể cả. Dạ vâng. Em cũng nhận thấy là khối tự doanh của các công ty chứng khoán cũng đã mua dòng trở lại, khá là ngược chiều với khối ngoại thì vẫn đang có vẫn là tiếp tục cái đà bán dòng, cho dù là cái giá trị cũng có phần thu hẹp hơn so với những cái phiên trước đó, như những gì mà anh cũng đang chia sẻ. Thì có thể thấy là
đang có một sự không đồng pha nhẹ ở đây đúng không anh? Tuy nhiên chắc cũng không có cái gì đáng lo ngại lắm đúng không? Vâng. Vậy thì vừa rồi là những cái diễn biến về thị trường trong nước. Vậy còn thị trường chứng khoán thế giới thì đang có những cái diễn biến như thế nào? Và anh Tuấn có thể chia sẻ một vài những cái thị trường chứng khoán trọng điểm được không? Thì ở đầu buổi chúng ta có chia sẻ về câu chuyện là cái diễn biến của thị trường Việt Nam trong tuần rồi nó không phản ánh được những gì mà chúng thấy về mặt nội lực. Tức là nội lực ở đây chúng ta có bán lẻ này, thì tăng trưởng lợi nhuận quý tư của bán nhóm bán lẻ khá là tốt. Đơn cử như câu chuyện của cổ phiếu Di động. Rồi chúng ta có là cổ phiếu về mặt công nghệ này, chúng ta có FPT này, tăng trưởng lợi nhuận của FPT trong ít nhất là 3-4 quý gần nhất đều đạt mức tầm hơn 10 mấy %, gần 20%. Yeah. Và mặt câu chuyện tăng trưởng dài hạn của các nhóm cổ phiếu này đều có những cái chiều hướng rất là tích cực. Nhưng mà phản ứng thị trường là một cái câu chuyện khác mà chúng ta cần phải theo dõi. Tại vì đơn cử như câu chuyện về cổ phiếu FPT đi, ở những tuần trước Tuấn từng đề cập về câu chuyện là ok, chúng ta có một cái sự xuất hiện khá là bất ngờ đến từ phía là các cổ phiếu về công nghệ, những cổ phiếu về mặt phát triển trí tuệ nhân tạo, như về câu chuyện là DeepSeek của Trung Quốc ấy, thì nó khiến cho cái hàng loạt cổ phiếu công nghệ tại Mỹ bị bán tháo rất là mạnh. Vì nó phần ở đó nó được gọi là chuyển giao về mặt tâm lý sang thị trường Việt Nam. Đó những câu chuyện của FPT là giảm khá là lớn trong vòng 1-2 tuần trở lại đây, và nó không phản ánh được câu chuyện về mặt nội tại doanh nghiệp. Thì về mặt thị trường thế giới tuần qua, đơn cử đầu tiên sẽ là câu chuyện về thương chiến. Ở đây chúng ta có Trump là bắt đầu áp thuế lên các mặt hàng về nhôm thép. Thì cái đặc biệt ở lần này không phải là ông áp thuế không, mà là ông loại bỏ toàn bộ những cái ngoại lệ, những cái miễn trừ mà ông đã từng ký vào năm 2018. Thì xét về mặt là phản ứng của các quốc gia nói chung á, thì chúng ta có là nhóm EU này, Canada, Hàn Quốc và Úc là những nhóm có lượng xuất khẩu thép và nhôm lớn đến thị trường của Mỹ. Việt Nam cũng có nhưng mà chúng ta không nhiều thôi. Thì câu chuyện chung là chúng ta có các nền kinh tế này đang bắt đầu lên kế hoạch về mặt là đáp trả rồi. Nhưng mà phía của Úc sẽ là phản ứng đầu tiên, là nhanh nhất, là họ đã đưa cái đề nghị của họ lên phía của Trump là sẽ xin một số cái biện pháp là miễn trừ đối với một số mặt hàng của họ. Thì góc nhìn của Tuấn sẽ là câu chuyện là giữ nguyên cái đánh giá về cái thương chiến hiện tại. Thương chiến hiện tại nó không đơn thuần là mình sẽ lấy thuế quan ra để mình lấy thuế, mà là thương chiến hiện tại là sẽ dùng thuế để lấy được những cái lợi thế về mặt thương mại, lợi thế trong đàm phán giữa các quốc gia nói chung. Thì tại vì nếu chúng ta áp thuế và nó ở quy mô lớn và rộng và sâu á, thì nước Mỹ chắc chắn sẽ là quốc gia bị ảnh hưởng đầu tiên. Và tôi nghĩ là ở phía trên ông sẽ chắc chắn tính được đó rồi, nhưng mà mình sẽ cần thêm những cái đòn bẩy mới để mà áp dụng trong chuyện hiện tại mà thôi. Một yếu tố khác tôi sẽ muốn chia sẻ thêm là câu chuyện về lạm phát của Mỹ, Trung Quốc và cũng như về Nhật Bản ở tuần qua. Thì chúng ta có là lạm phát CPI và CPI cơ bản của Mỹ là tăng tốc khoảng tầm 10 điểm cơ bản. Nó không phải là nó quá mạnh mẽ để chúng ta kết luận là lạm phát đang tăng tốc, nhưng mà nó đủ để chúng ta thấy cái sự gọi là dai dẳng của lạm phát ở điểm hiện tại. Chúng ta có Fed là hiện tại chỉ đang dự kiến sẽ cắt khoảng tầm 2 lần lãi suất trong năm nay, mỗi lần khoảng tầm 25 điểm cơ bản. Nhưng mà với những cái diễn biến của lạm phát ít nhất là từ tháng 11, tháng 12, tháng 1, tháng 2 vừa qua, thì chúng ta thấy là có thể Fed họ sẽ không cần phải vội trong chuyện cắt lãi suất này. Thứ nhất, chúng ta có lạm phát là dai dẳng này, chưa hạ được này. Các hoạt động về chi tiêu, hoạt động dịch vụ vẫn đang rất là tốt và gần như là không giảm được cái yếu tố về lạm phát đến lạm phát nói chung. Yếu tố thứ hai sẽ là câu chuyện tăng trưởng về mặt lợi nhuận của các doanh nghiệp tại Mỹ vẫn đang tốt, tiêu dùng vẫn đang tốt, chung các động lực chung của Mỹ vẫn đang tốt, thị trường lao động vẫn tốt. Tỷ lệ thất nghiệp khá là thấp đúng không ạ? Chúng ta thấy là chỉ tầm 4% thôi. Thành ra là cái nhưng mà Fed họ không có lý do để họ cắt lúc này. Mặc dù chúng ta có một số chỉ báo kinh tế khá là yếu của tuần rồi, như đơn cử chúng ta có doanh số bán lẻ này, nó giảm tầm 0,9% so với tháng trước thôi. Tháng trước là chúng ta so sánh với một cái tháng mang tính chu kỳ khá là lớn của Mỹ, đó là mùa Giáng sinh và mùa Tết Tây. Thì nó không phản ánh được gì đấy, một cái gì đó nó cụ thể cả. Nhưng mà nó như một cái làn gió chữa lành đối với nhà đầu tư thôi. Chúng ta có là cái sự kỳ vọng của nhà đầu tư về việc là Fed họ sẽ hạ lãi suất vào tháng 6, nó tăng thêm khoảng tầm 10% so với lại tuần trước đấy, là hiện tại nó rơi vào tầm xác suất là khoảng tầm 60%. Một số câu chuyện khác chúng ta có là phía của UK hoặc phía châu Âu nói chung là lạm phát vẫn đang dai dẳng nhưng mà tăng trưởng thì yếu hơn rất nhiều rồi. Sang phía Trung Quốc chúng ta cũng có là lạm phát đang tăng khá là tốt, nghĩa là Trung Quốc nó sẽ ngược lại phần thế giới. Thế giới chúng ta sẽ lo ngại về câu chuyện là lạm phát thôi mà, nhưng mà với Trung Quốc họ lo ngại hơn về câu chuyện là giảm phát.
Tại vì chúng ta có một nền kinh tế bị rất nhiều cái khó khăn về chuyện tăng trưởng, thì lạm phát với họ là điều cần thiết. Nhưng mà ở trong tháng 1 chúng ta có là lạm phát tăng khoảng tầm 0,5% so với cùng kỳ tháng 1 năm trước. Thì đây là một diễn biến nó khá là tích cực, và nó đồng thời nó phản ánh được một câu chuyện là hoạt động tiêu dùng tại Trung Quốc nó có sự cải thiện nhất định rồi. Và xét về nhìn chung thì có thể nó sẽ làm được một cái đòn bẩy nhất định về phía thị trường nội địa của Trung Quốc để mà áp đảo lại câu chuyện của Mỹ ở phía bên kia biển. Dạ vâng. Những cái thông tin rất là gọi là hữu ích trong cái giai đoạn hiện tại như này với có thể ok. Vậy thì vừa rồi là những cái mà vậy theo anh thì với những cái diễn biến hiện tại như vậy á, thì dòng tiền dẫn dắt trên thế giới đang tập trung vào đâu, và cái sự ảnh hưởng nhất định, và nó có cái sự ảnh hưởng nhất định nào với cái thị trường Việt Nam của chúng ta hay không hả anh? Xét về mặt ảnh hưởng thì tôi nghĩ là sẽ là chưa ảnh hưởng về mặt câu chuyện là kinh doanh của các doanh nghiệp, mà sẽ làm ảnh hưởng về mặt tâm lý trước trên thị trường chứng khoán. Như chúng ta thường nói là thị trường chứng khoán sẽ là phản ánh về mặt tương lai của nền kinh tế, đúng không ạ? Thì chúng ta thấy là thị trường chúng ta vẫn chưa có gì xấu, chúng ta có định giá tốt này, chúng ta có là tăng trưởng, chúng ta vẫn có nhiều dư địa này, chúng ta có 2025 chúng ta vẫn có rất nhiều cái động lực và những cái chính sách gọi là hỗ trợ tăng trưởng từ phía chính phủ. Thì về bệnh viện chung thì cái giai đoạn hiện tại tôi nghĩ là nó sẽ có một cái câu thôi, để tóm gọn là tất cả mọi thứ, là có tiếng Anh nó sẽ dịch sang tiếng Việt sau, đó là it's all about Trump, tức là tất cả mọi thứ hiện tại đều dính đến ông Trump. Tức là ông Trump chỉ còn nói một câu thì trường sẽ chạy một hướng. Ông Trump quay xe, chúng ta thì thấy thị trường quay xe. Đơn cử như tuần rồi thì chúng ta thấy là Mỹ ở đoạn mà mở cửa của tuần ấy thì khá là tiêu cực. Chúng ta có rất nhiều tín hiệu nó bù phây hoàn toàn mọi thứ, từ lạm phát này đến bắt đầu Trump áp thuế lên thép và nhôm này. Nhưng mà đến đoạn mà cuối tuần khoảng tầm thứ 5 thứ 6 á, thì chúng ta có một động thái gọi là quay xe khá là nhanh chóng của phía Trump, tức là ông đưa ra thông báo rằng sẽ nhờ các gọi là các quan chức của mình để mà lên kế hoạch lập danh sách các quốc gia để ông bắt đầu áp thuế đối ứng. Nhưng mà câu chuyện ở đây là danh sách này sẽ được công bố vào đầu tháng 4. Thì cái đoạn từ đây đến tháng 4 chúng ta sẽ gần như sẽ không có một cái quyết định bất ngờ nào cả đến từ phía ông cả. Thì cơ bản các quốc gia có quyền gọi là họ có thể tự chủ trong chuyện là họ lên kế hoạch gọi là phản ứng trước, và họ có thể gọi là chủ động đàm phán trước với Trump để giảm thiểu những cái rủi ro về câu chuyện về sau. Thì đó là một cái mà thị trường phố Wall họ đang kỳ vọng rằng Trump họ sẽ nhẹ tay hơn trong giai đoạn sắp tới. Còn xét về phía Việt Nam thì Tuấn nghĩ rằng chúng ta có một cái nhịp chỉnh nhẹ thôi, nhẹ vào khoảng đầu tuần, đâu đó tầm 60 điểm. Vùng hỗ trợ Tuấn kỳ vọng gần nhất là khoảng tầm 1270. Đó là tầm 1270. Tại vì chúng ta có là hai câu chuyện. Thứ nhất là câu chuyện về mặt hỗ trợ trong tuần rồi. Đúng là Tuấn sẽ kỳ vọng câu chuyện là 1260, 1265. Đúng là thị trường đã chạm về đây và gọi là phục hồi trở lại. Và một tối thứ hai là câu chuyện là rằng cái xung lực tăng của thị trường trong tuần rồi khá là yếu. Yếu ở đây yếu vào ngày thứ 6 thôi. Tức là sau khi chúng ta có VN chạm 1280 điểm thì cái xung lực tăng nó yếu dần và gọi là mở đầu cho những đoạn nó điều chỉnh nhỏ nhỏ vào tuần này. Thì xét mặt bệnh viện chung, Tuấn vẫn nghĩ thị trường đang tích cực, chưa có gì là xấu, và Việt Nam chúng ta vẫn gần như là nằm ngoài cái ảnh hưởng của thương chiến hiện tại. Thì trong tuần này thôi, tôi sẽ kỳ vọng là VN sẽ nhìn về mốc là 1285 điểm. Và các áp lực điều chỉnh có thể xảy ra tại các vùng đỉnh hiện tại, tại vì chúng ta có một tuần tới vệ sinh cùng với rất nhiều cái yếu tố gọi là khó lường ở hiện tại, thì tôi nghĩ là thận trọng vẫn là ưu tiên hàng đầu. Vâng. Đúng là em cũng có nhớ rằng là về cái bản tin của tuần trước thì anh Tuấn cũng đã có cái kỳ vọng, đó là có một nhịp giảm để cân bằng ở tại vùng hỗ trợ 1260 điểm. Thì đúng là hiện tại VN Index của chúng ta cũng đang khá là tốt so với kỳ vọng của anh khi mà kết thúc cái tuần vừa rồi là 1276, đúng không? Đúng rồi, gần mốc 1280. Thì cái triển vọng của tuần này cũng giống như anh Tuấn vừa có nói, thì xoay quanh những cái câu chuyện vẫn là của ông Trump đi, thì nó cũng sẽ chỉ có là một trong những cái tín hiệu, để cái yếu tố để cho nhà đầu tư của chúng ta nhìn vào đó để mình có thêm thông tin thôi, chứ cũng không cần phải là mình có một cái sự bi quan hay lo ngại gì về cái yếu tố đấy nó sẽ ảnh hưởng sâu đến thị trường của chúng ta, đúng không anh? Vâng, chắc chắn. Dạ vâng, rất là cảm ơn anh Tuấn với những cái chia sẻ cho quý nhà đầu tư cũng như là em những cái thông tin hữu ích và sâu hơn về những cái vấn đề đang có trên thế giới cũng như là
với những cái tình hình trong nước và triển vọng cho thị trường chứng khoán của chúng ta thì chắc chắn em nghĩ là sẽ giúp ích được cho quý nhà đầu tư có thêm được cái quyết định đầu tư của mình nó sẽ tốt hơn và kiểm soát được cái danh mục của mình tốt hơn. Vâng, đến đây thì thời lượng của bản tin Max Talk Live đã kết thúc. Cảm ơn quý nhà đầu tư đã theo dõi. Đừng quên bấm đăng ký kênh cũng như là mở chuông thông báo để nhận được những thông tin sớm nhất từ chúng tôi. Và Mai Huyền cùng với anh Đồng Thanh Tuấn xin chào và hẹn gặp lại.